10 năm trước tôi ngồi ăn đúng món này. Và chỉ vài giờ sau, cuộc đời tôi rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. 10 năm sau đúng món ăn ấy lại xuất hiện trước mặt tôi. Ban đầu tôi chỉ nghĩ đó là một bữa cơm bình thường. Nhưng càng ngồi tôi càng nhận ra, có quá nhiều thứ đang lặp lại. Và đến cuối buổi tối, tôi hiểu ra một điều khiến tôi phải nhìn lại cả 9 năm tu luyện của mình. Hôm đó là một buổi chiều cuối tuần, bình thường như bao buổi chiều khác. Buổi sáng tôi vẫn ra vườn như mọi ngày. Ngồi bên bàn đá nhìn đàn chim sẻ rỉa lông trên cành cây, nhìn mặt hồ cá phẳng lặng không một gợn sóng. Đến chiều, tôi gấp laptop lại, úp chiếc điện thoại xuống mặt bàn gỗ trong chòi lá. Rồi nhận lời mời sang nhà người quen dùng bữa. Cách nhà tôi không xa, qua khỏi mấy bồn hoa trang trước cổng là tới. Trên bàn, ngoài những đĩa rau luộc, chén nước mắm dầm ớt quen thuộc, có thêm một nồi nhỏ đang bốc khói nghi ngút, món thịt hầm. Chủ nhà cười xòa, bảo không có ý gì đặc biệt. Chỉ là tiện dịp nhà có người làm thịt, mời tôi ăn cùng cho vui, cho ấm bữa. Tôi cầm đũa lên. Và đúng vào khoảnh khắc đó, mùi hương quen thuộc, làn khói mỏng bay là trên mặt bàn. Tiếng cười rộn rã của những người xung quanh, tất cả ập về cùng một lúc. Như một cuộn phim cũ bất ngờ bị ai đó tua ngược lại, ngay trước mắt tôi. Tôi sững người. Vì tôi nhớ ra. 10 năm trước, cũng một buổi chiều y như thế này. Tôi từng ngồi ở một bàn ăn khác, cũng có nồi thịt hầm bốc khói y hệt. Cũng những tiếng cười rộn rã y hệt vọng quanh bàn. Và khi đó, có một người bạn ngồi cạnh tôi đã nói một câu, đến tận bây giờ tôi vẫn nhớ như in từng chữ. Ăn món này thì may mắn sẽ đến. Lúc ấy tôi chỉ cười xòa cho qua chuyện, coi như một câu nói vui miệng bên mâm cơm. Nhưng tối nay, ngồi giữa một khung cảnh lặp lại gần như nguyên vẹn, câu nói ấy bỗng dội lại trong đầu tôi. Không còn là lời chúc vui nữa, mà như một câu hỏi bị bỏ quên suốt 10 năm, này quay về đòi tôi trả lời. Tôi nhớ rất rõ người bạn đó. Anh ngồi bên trái tôi, tay vẫn cầm đũa, vừa cười vừa nói câu ấy như một lời chúc bâng quơ giữa cuộc vui. Tôi cũng cười theo, gắp thêm một miếng, không nghĩ ngợi gì. 10 năm trước. Tôi là kiểu người sống cho qua những khoảnh khắc như vậy, nghe rồi để đó, không bao giờ quay lại hỏi nó nghĩa là gì. Tôi đặt đũa xuống bàn. Trong đầu tôi không còn là bữa ăn nữa. Một danh sách những sự trùng hợp gần như ngẫu nhiên bắt đầu hiện ra, từng cái một, chậm rãi. Như có ai đó đang lặng lẽ xếp lại những quân cờ của đời tôi, đúng vào những vị trí cũ. Một sự trùng hợp, đó là người thân của tôi trong nhà chuyển đi sống ở một nơi xa, y hệt 10 năm trước. Lần đó là một người em, lần này là một người em khác. Nhưng cùng một cảm giác trống vắng để lại trong căn nhà. Cùng một chiếc ghế trống thêm ra ở bàn ăn. Cũng đúng tháng này của 10 năm trước. Lúc đó tôi chưa biết đây mới chỉ là sự trùng hợp đầu tiên. Nhưng chuyện còn chưa dừng ở đó. Một sự trùng hợp khác là trong nhà cũng có một con mèo vừa sinh nở, y hệt 10 năm trước. Tôi còn nhớ tiếng kêu non nớt của lứa mèo con ngày đó, vang lên trong một buổi sáng se lạnh. Và sáng hôm sau bữa cơm này, tôi lại nghe đúng âm thanh ấy, từ đúng góc hiên nhà ấy. Cũng đúng tháng này của 10 năm trước. Một sự trùng hợp nữa là tôi vừa bắt đầu một công việc mới. Và cũng đúng vào lúc đó tôi nhận ra mình sắp phải bắt đầu lại một mình, y hệt 10 năm trước. Công việc cũ kết thúc, công việc mới mở ra. Và giữa khoảng giao thời đó, luôn luôn là một mình, không có ai đứng cạnh để san sẻ. Cũng đúng tháng này của 10 năm trước. Và tôi vừa mới quen một người hàng xóm tốt bụng, y hệt 10 năm trước. Cả hai lần đều là khi tôi vừa chuyển đến một giai đoạn mới của cuộc sống. Đều có một người lạ trở thành quen, sẵn lòng giúp đỡ tôi những việc nhỏ nhặt nhất.
cũng đúng tháng này của 10 năm trước. Từng chi tiết một, vô hại nếu đứng riêng lẻ. Nhưng khi xếp cạnh nhau, chúng tạo thành một bản sao gần như hoàn chỉnh của 10 năm trước. Chỉ khác đi lớp vỏ bên ngoài. Bạn đã bao giờ trải qua cảm giác đó chưa? Khi một chi tiết rất nhỏ, một mùi vị, một câu nói cũ, một ánh khói bếp chiều, đột nhiên kéo bạn lùi lại đúng 10 năm, 20 năm, về một phiên bản khác của chính mình, để rồi bạn nhận ra mình chưa từng thực sự rời khỏi vòng lặp đó. Mình chỉ mới đi hết một vòng. Tôi ngồi đó, không nói gì. Không phải vì tôi không có gì để nói, mà vì có những khoảnh khắc, ngôn ngữ đến chậm hơn cảm xúc rất nhiều. Tôi nhìn ra sân, nơi ánh nắng cuối ngày đang rút dần sau hàng cau. Có một cảm giác vừa ấm áp, vừa lạnh sống lưng, cùng lúc xâm chiếm tôi. Cảm giác của một người vừa phát hiện ra mình đang đứng giữa hai tấm gương song song. Nó đang soi vào nhau trong một khoảng không vô tận. Nếu đời tôi thật sự lặp lại đúng những gì đã xảy ra 10 năm trước, vậy thì 9 năm tu tâm dưỡng tính, 9 năm tôi cố gắng buông bỏ những thứ nặng nề trong lòng, rốt cuộc đến nay tôi đã thay đổi được điều gì? Câu hỏi đó không lớn tiếng. Nó chỉ lặng lẽ ngồi xuống cạnh tôi, như một người bạn cũ, kiên nhẫn chờ tôi quay sang nhìn thẳng vào nó. Tôi đã quen với việc tin rằng tu luyện là một con đường đi lên. Mỗi ngày một khá hơn, mỗi năm một vững hơn, theo một đường thẳng dễ hình dung. Nhưng tối đó, ngồi trước mâm cơm, tôi chợt nghi ngờ chính niềm tin dễ chịu ấy. Nếu con đường thật sự là một đường thẳng đi lên, vì sao tôi lại đang đứng đúng nơi tôi đã đứng 10 năm về trước? Tôi nhận ra rằng nó không là đường thẳng, mà là đường xoắn ốc đi lên. Nó gặp nhau ở phía thẳng lên, nhưng hiện tại nó đã ở điểm rất cao so với 10 năm trước. Tôi bắt đầu lật lại từng sự trùng hợp một, không phải để tìm một lời giải thích siêu nhiên, mà để tìm xem cái gì trong tôi đã thật sự khác đi. Điểm thứ nhất là về công việc và sự khởi đầu. 10 năm trước, tôi cũng từng bắt đầu một công việc tốt và kết thúc nó theo một cách mà tôi từng cho là dang dở. 10 năm sau, công việc lại bắt đầu và rồi cũng kết thúc, nhưng lần này ở một tầng mức tốt đẹp hơn hẳn. Cùng một hình dạng chu kỳ, nhưng cao độ đã khác, ở một tầng thứ khác của con người. Câu hỏi đặt ra là: nếu hoàn cảnh bên ngoài có thể lặp lại hình dạng cũ nhưng ở một mức cao hơn, vậy phải chăng hoàn cảnh không phải là thứ đang trừng phạt hay ban thưởng tôi, mà chỉ đơn giản là một tấm gương phản chiếu đúng tầng thứ mà nội tâm tôi đang đứng? Có phải vậy không? Tôi tự bóc thêm một lớp nữa. Nếu đúng là tấm gương, thì điều gì bên trong tôi đã đủ khác để tấm gương phản chiếu ra một hoàn cảnh tốt đẹp hơn? Tôi nhớ lại một buổi họp 10 năm trước, khi một đồng nghiệp trình bày một ý tưởng hay hơn hẳn ý tưởng của tôi, và cả phòng vỗ tay tán thưởng. Tôi vẫn nhớ rõ cảm giác lúc đó. Một luồng nóng dấy lên sau gáy, một sự ấm ức không tên, khiến cả buổi chiều hôm đó tôi không sao tập trung làm việc nổi. Tôi cười với người ta ngoài mặt, nhưng trong lòng có một phần rất nhỏ đang âm thầm mong ý tưởng đó thất bại. 10 năm sau, một tình huống gần giống vậy lặp lại. Có người đưa ra một giải pháp tốt hơn cách tôi vẫn làm bấy lâu. Tôi vẫn cảm thấy một thoáng chạnh lòng. Điều đó thì không biến mất hoàn toàn, và tôi nghĩ nó cũng không cần phải biến mất hoàn toàn. Vì đó là phản ứng rất con người. Nhưng thoáng chạnh lòng ấy, lần này chỉ kéo dài vài giây, rồi nhường chỗ cho một câu hỏi khác. Đó là cách làm đó có thật sự tốt hơn không? Và nếu tốt hơn, tôi học được gì từ nó không? Lúc đó, tôi bắt tay người ta, nói lời khen thật lòng, và buổi chiều hôm đó tôi vẫn làm việc bình thường. Tôi nhận ra, cùng một loại tình huống, cách nhau 10 năm. Nhưng tâm hơn thua trong tôi, từ chỗ chiếm trọn cả buổi chiều 10 năm trước,
Này chỉ còn vài giây. Tôi nhớ thêm một chuyện khác về tâm tự cao. 10 năm trước, khi ai đó góp ý về cách tôi làm việc, phản xạ đầu tiên của tôi luôn là tìm lý do để giải thích, để chứng minh mình đã đúng. Tôi từng tranh luận gay gắt với một người bạn thân chỉ vì không chịu thừa nhận một sai sót rất nhỏ. 10 năm sau, khi nghe góp ý tương tự, tôi nhận ra mình có thể im lặng vài giây, hỏi lại một câu, rồi thật lòng cân nhắc xem người ta nói có đúng phần nào không, trước khi mở miệng giải thích. Và về tâm tự ti của 10 năm trước, mỗi khi đứng cạnh người giỏi hơn, tôi luôn có cảm giác mình nhỏ bé, không xứng đáng. Và cảm giác đó thường kéo theo một chuỗi ngày tôi né tránh thử sức với những việc mới, chỉ vì sợ thất bại sẽ càng chứng minh mình kém cỏi. 10 năm sau, cảm giác đó vẫn ghé qua, nhưng nó không còn đủ sức giữ chân tôi lại nữa. Tôi vẫn bắt tay vào việc mới, dù trong lòng còn chút dè dặt. Ba thứ tâm ấy, hơn thua, tự cao, tự ti, ngày trước trong tôi rất dày, rất nặng. Như ba lớp áo khoác chồng lên nhau, khiến mỗi bước đi đều nặng nhọc. 10 năm sau, chúng không biến mất hoàn toàn. Tôi không dám nhận mình đã tu luyện đến mức không còn dấu vết, nhưng chúng mỏng đi rất nhiều. Đủ để tôi cử động linh hoạt hơn, đủ để tôi không còn bị chúng ghi xuống như trước. Điểm thứ hai là về sự cô đơn lặp lại. 10 năm trước, người thân của tôi rời đi sống ở một nơi xa, và tôi bắt đầu những ngày một mình. 10 năm sau, lại có người thân chuyển đi xa, và tôi, một lần nữa, đứng trước một giai đoạn phải tự mình xoay sở. Câu hỏi đặt ra là: tại sao vũ trụ, hay số phận, hay bất cứ điều gì đang sắp đặt để có những trùng hợp này, lại cứ đưa tôi quay về đúng cảm giác cô đơn ấy, lần này đến lần khác? Tôi bóc thêm một lớp. Có lẽ không phải vì tôi bị trừng phạt bằng sự cô đơn, mà vì cô đơn, đối với tôi, luôn là khoảng không gian duy nhất đủ yên tĩnh để tôi thật sự nhìn vào bên trong mình. 10 năm trước, trong sự cô đơn đó, tôi đã viết những cuốn sách đầu tiên, chia sẻ những điều mình tin là thiện lương. Nhưng nếu thành thật, một phần trong tôi khi đó viết cũng là để được công nhận, để chứng minh mình có giá trị, để lấp đầy chính khoảng trống đang cô đơn ấy. 10 năm sau, trong sự cô đơn lặp lại, tôi lại tiếp tục viết, tiếp tục chia sẻ. Nhưng lần này, khi ngồi trước trang giấy, câu hỏi đầu tiên hiện lên trong đầu tôi không còn là: điều này có khiến người ta nể mình không? Mà là điều này có thật sự giúp được ai đó không? Cùng một hành động, viết và chia sẻ, nhưng động cơ phía sau đã dịch chuyển từ chỗ lấy mình làm trung tâm sang chỗ lấy người khác làm trung tâm. Vậy ra, không phải hoàn cảnh thay đổi để tôi dễ chịu hơn, mà chính tôi, mỗi lần bước qua sự cô đơn ấy, lại mang ra khỏi nó một phiên bản nhẹ nhõm hơn, ít vị kỷ hơn của chính mình. Điểm thứ ba là về bữa ăn và món thịt hầm. Đây là phần khó nói nhất, nên tôi sẽ nói thật chậm. Tôi là người yêu động vật. Khu vườn nhà tôi có chó, có mèo, có chim chóc bay về mỗi sáng, có cá tung tăng dưới hồ. Tôi vẫn thường đứng hàng giờ chỉ để quan sát một con chim rỉa lông trên cành. Không phải vì hiếu kỳ, mà vì với tôi, mỗi sinh mệnh nhỏ bé ấy đều xứng đáng được nhìn bằng ánh mắt trân trọng. Vậy mà tối hôm đó, tôi vẫn ngồi vào mâm cơm có món thịt hầm, lần thứ hai trong đời, cách nhau đúng 10 năm. Tôi không né tránh cảm giác khó chịu đang dấy lên trong lòng khi viết những dòng này. Tôi đã tự hỏi mình rất lâu. Vì sao một người luôn nói về lòng từ bi với muôn loài, lại hai lần ngồi trước món ăn ấy mà không đứng dậy đi về? Câu trả lời thành thật nhất tôi tìm được không phải là một lời biện hộ, mà là một sự thừa nhận. Có những lúc, sự e ngại làm mất lòng người mời, sự sợ bị nhìn như kẻ lập dị, sự quen thuộc với phép xã giao đã thắng được phần lương tâm vốn rất tinh tế trong tôi. Cả hai lần,
Và câu nói y ăn món này thì may mắn sẽ đến y của người bạn 10 năm trước. Hóa ra không phải là một lời chúc may mắn đơn thuần. Nó là tấm gương phản chiếu đúng một góc khuất trong tôi. Góc mà tôi vẫn còn đặt sự thoải mái của người khác và sự an toàn của bản thân lên trên một tiếng nói nhỏ bé nhưng rất thật bên trong mình. Tôi không kể điều này ra để tự dằn vặt thêm trên màn ảnh. Tôi kể vì tôi tin. Thứ thật nhất trong tu luyện không phải là những lần ta làm đúng, mà là những lần ta dám nhìn thẳng vào lần mình đã không đủ can đảm để làm đúng. 3 điểm ấy: công việc, sự cô đơn và bữa cơm có món thịt hầm thoạt nhìn chẳng liên quan gì đến nhau. Nhưng đặt cạnh nhau, chúng cùng chỉ về một hướng. Đó chính là hoàn cảnh bên ngoài có thể lặp lại y hệt. Nhưng cách tôi phản ứng với nó, từng mili một, đã âm thầm dịch chuyển suốt 10 năm qua, mà chính tôi nhiều khi cũng không nhận ra. Cho đến khi vòng lặp quay về và đặt cạnh nhau hai phiên bản của tôi để so sánh. Có khi nào bạn tự so sánh mình trước và sau khi tu luyện không? Câu hỏi tôi đặt ra từ đầu video này. Tôi đã thật sự thay đổi hay chỉ đang diễn lại một vai cũ? Câu trả lời là gì? Tôi tự hỏi. Rồi tôi tự trả lời. Tôi đã không thay đổi hoàn cảnh. Hoàn cảnh tự nó lặp lại, gần như nguyên hình dạng cũ, không cần tôi can thiệp. Nhưng tôi đã thay đổi cách tôi đứng trong hoàn cảnh đó. 10 năm trước, đứng giữa công việc dở dang, sự cô đơn và một bữa ăn khiến lương tâm cắn rứt. Lúc đó trong tôi dậy lên đủ cả 3 thứ tâm. Hơn thua với người làm tốt hơn mình. Tự cao khi cho rằng phần đúng luôn thuộc về mình. Và tự ti khi so sánh bản thân với bất kỳ ai đứng cạnh. 10 năm sau, đứng giữa gần như đúng những hoàn cảnh ấy, 3 thứ tâm đó vẫn còn, nhưng mỏng đi rất nhiều. Tôi vẫn thấy chút chạnh lòng khi ai đó giỏi hơn mình, nhưng nó không còn biến thành sự hơn thua gay gắt. Tôi vẫn có lúc tin mình đúng, nhưng tôi đã biết dừng lại, lắng nghe thêm một nhịp trước khi phản bác. Tôi vẫn có lúc tự ti, nhưng nó không còn nhấn chìm tôi như trước. Câu hỏi sâu hơn hiện ra. Vậy phải chăng, ý nghĩa thật sự của tu luyện chưa bao giờ là khiến hoàn cảnh quanh ta trở nên dễ dàng hơn, dễ chịu hơn? Tôi tự trả lời, chậm rãi. Ý nghĩa thật sự có lẽ là khi hoàn cảnh lặp lại, và nó chắc chắn sẽ lặp lại dưới hình dạng này hay hình dạng khác, thì phần tâm tính nặng nề bên trong ta đã mỏng đi một chút, nhẹ đi một chút, để ta đứng giữa cùng một cơn gió cũ, mà không còn ngả nghiêng như trước nữa. Tôi chợt nhớ tới một con đường mòn trong rừng Mã Đà, nơi tôi vẫn thường chạy xe qua vào những buổi sáng đi tìm chim. Có những gốc cây cổ thụ ở đó, năm này qua năm khác vẫn hứng chịu đúng những trận gió mùa giống nhau. Đúng những cơn mưa giống nhau. Nhưng năm sau, rễ của nó đã bám sâu hơn vào đất một chút. Cơn gió không đổi. Chỉ có cái cây là vững hơn. Tôi nghĩ tôi cũng đang là một cái cây như vậy, đứng giữa khu rừng của chính cuộc đời mình. Cơn gió 10 năm trước thổi qua, suýt làm tôi gãy đổ. Cơn gió hôm nay thổi qua, đúng hướng ấy, đúng cường độ ấy. Nhưng rễ tôi đã bám sâu hơn một chút, đủ để tôi đứng yên mà không run rẩy như xưa. 10 năm không xóa đi vòng lặp. 10 năm chỉ làm cho con người đứng giữa vòng lặp ấy vững vàng hơn một chút. Tôi nghĩ không chỉ riêng tôi mới có những vòng lặp như vậy. Người ngư dân ngoài kia, năm nào cũng ra khơi đúng mùa nước, đúng những con sóng cũ vỗ vào đúng mạn thuyền cũ. Người cắm trại bên hồ, năm nào cũng dựng lều ở đúng bãi đất quen, đúng dưới tán cây cổ thụ ấy, kể lại đúng những câu chuyện đã kể năm trước. Có người, năm nào cũng yêu một kiểu người giống nhau, rồi chia tay vì đúng một lý do giống nhau. Có người, công việc nào cũng bắt đầu đầy nhiệt huyết, rồi kết thúc trong đúng một kiểu mệt mỏi quen thuộc. Có người, mỗi lần Tết đến, lại ngồi vào đúng một mâm cơm gia đình,
nghe lại đúng những câu hỏi cũ từ người thân và lại cảm thấy đúng một nỗi áp lực cũ dấy lên trong lòng. Có người cha, năm nào cũng đứng trước công trình xây dựng ngoài kia. Giữa bụi mù mịt và tiếng xe chở đất đá ầm ầm, để lo cho một gia đình, đúng như cách cha của ông từng làm. Có người mẹ, năm nào cũng dậy sớm chuẩn bị mâm cơm cúng, đúng những món đúng những vị, như mẹ của bà từng chuẩn bị. Chúng ta vẫn hay nghĩ mình đang sống một cuộc đời hoàn toàn mới. Nhưng nhìn kỹ, phần lớn trong số đó, chúng ta chỉ đang bước lại những bước chân rất quen của những người đi trước. Chúng ta vẫn hay nói, đời người là một hành trình đi tới. Nhưng có lẽ thật ra, đời người giống một vòng xoáy trong ốc nhiều hơn. Ta đi qua những điểm rất giống nhau, hết vòng này đến vòng khác, chỉ có bán kính, có độ cao, là khác đi theo từng vòng. Đó là tầng thứ đã khác nhau, mà đôi khi ta không nhận ra. Người ngư dân ra khơi 10 năm sau, có thể vẫn gặp đúng cơn sóng lớn của 10 năm trước. Nhưng nếu tay chèo của họ đã vững hơn, nếu họ đã học được cách đọc con nước tốt hơn, thì con sóng cụ ấy không còn nhấn chìm họ như ngày xưa nữa. Tôi nghĩ, điều khiến một người thật sự trưởng thành, chưa bao giờ là việc họ tránh được hết những vòng lặp của số phận. Mà là, mỗi lần vòng lặp ấy quay về, họ đứng vững hơn một chút, tỉnh táo hơn một chút, ít vùng vẫy hơn một chút. Và có lẽ, đó cũng là cách duy nhất để ta biết mình có thật sự đang đi lên, hay chỉ đang dậm chân tại chỗ dưới một lớp vỏ bọc mới. Tôi nhìn về phía Hồ Trị An, nơi công trình xây dựng mới vẫn đang mọc lên bên những hàng cây cổ thụ ven bờ. Xe chở đất đá vẫn nối đuôi nhau, bụi mù mịt một góc trời. 10 năm trước, nơi đó có lẽ cũng từng là một công trình khác, cũng bụi mù như vậy, cũng ồn ào như vậy. Mặt hồ thì vẫn ở đó, vẫn phẳng lặng đón nhận ánh hoàng hôn mỗi chiều, bất kể bao nhiêu công trình mọc lên rồi qua đi trên bờ của nó. Tôi nghĩ, có lẽ nội tâm con người cũng nên học theo mặt hồ ấy. Để hoàn cảnh bên ngoài cứ ồn ào, cứ lặp lại, cứ đổi thay lớp vỏ. Còn bên trong mình vẫn giữ được một sự tĩnh lặng nhất định, không bị cuốn theo từng đợt bụi mù của ngoại cảnh. Sáng hôm sau, tôi ra vườn sớm hơn thường lệ. Tôi đứng nhìn con mèo mẹ liếm láp đàn con mới sinh trong góc ghế. Đúng như 10 năm trước, cũng một con mèo, cũng những tiếng kêu non nớt ấy vang lên trong sân nhà tôi. Nhưng lần này, tôi không còn nhìn nó như một sự trùng hợp đáng sợ nữa. Tôi nhìn nó như một lời nhắc nhở dịu dàng rằng sự sống vẫn luôn bắt đầu, ngay tại nơi nó từng bắt đầu. Tôi pha một ấm trà, mang ra chòi lá, đặt xuống bàn gỗ, bên cạnh quyển sổ tay tôi vẫn dùng để ghi lại những điều quan sát mỗi ngày. Tôi không viết gì vội. Tôi chỉ ngồi đó, nhìn ánh nắng sớm trải dài trên mặt hồ. Nhìn một con cá coi lừ đừ trồi lên rồi lặn xuống, nhìn một chú chim sẻ chuyền canh. Tôi nhận ra, điều mình cần học không phải là tránh cho hoàn cảnh đừng lặp lại nữa, mà là, mỗi sáng, tập nhìn ra cái đẹp rất bình thường, rất nhỏ bé đang ở ngay trước mắt mình. Một vài hoa cau rụng xuống lối đi, một làn khói ly trà bốc lên trong nắng sớm, một tiếng chim quen thuộc cất lên đúng giờ như mọi ngày. Tôi nghĩ về ba thứ tâm đã mỏng đi trong tôi. Đó là hơn thua, tự cao, tự ti, và tôi hiểu, chúng không biến mất vì tôi cố sức xua đuổi chúng. Chúng mỏng đi, vì mỗi ngày, tôi đã tập sống chậm lại đủ để nhìn thấy người khác. Nhìn thấy thiên nhiên quanh mình, nhiều hơn là nhìn vào chính nỗi sợ của bản thân. Và tôi nhận ra thêm một điều, có lẽ là điều quan trọng nhất. Khi ba thứ tâm ấy nhẹ bớt đi, cách tôi đối xử với người xung quanh cũng tự nhiên đổi khác, mà không cần tôi gắng gượng. Tôi bớt dè chừng người lạ, bớt giữ khoảng cách với hàng xóm, bớt phán xét khi ai đó làm khác mình. Người hàng xóm mới quen, người bạn của tình cờ gặp lại, hay đơn giản là người bán hàng quen ngoài chợ sáng. Tôi nhận ra mình cười với họ nhiều hơn, hỏi han họ thật lòng hơn,
không còn tính toán xem cuộc trò chuyện này có lợi ích gì cho mình hay không. Có lẽ đó chính là điều mà tu luyện mang lại, theo cách lặng lẽ nhất, không ồn ào, không cần ai nhìn thấy. Một người bớt hơn thua sẽ tự nhiên trở nên dễ gần. Một người bớt tự cao sẽ tự nhiên được người khác tin tưởng chia sẻ. Một người bớt tự ti sẽ tự nhiên dám mở lòng kết nối. Và từ đó, không cần cố gắng, người ta cũng dần được những người xung quanh quý mến. Tôi nghĩ tới những buổi sáng tôi vẫn một mình mang máy ảnh ra khỏi nhà, băng qua những lối mòn quen thuộc ven hồ, hay len lỏi vào bìa rừng để chờ một con chim đậu đúng nhánh cây mình đã ngắm sẵn. Công việc đó dạy tôi một điều giản dị. Muốn nhìn thấy vẻ đẹp của một sinh mệnh, mình phải đứng yên, kiên nhẫn, và không đòi hỏi nó phải xuất hiện theo ý mình. Hóa ra, cách tôi đối diện với những vòng lặp của chính cuộc đời mình cũng cần đúng một thái độ như vậy. Đứng yên, kiên nhẫn, quan sát, thay vì hoảng loạn vùng vẫy mỗi khi nhận ra mình đang đi lại con đường cũ. Có phải vậy không? Vòng lặp không phải là lời nguyền. Vòng lặp là cách cuộc đời kiên nhẫn hỏi lại ta, đến khi nào ta thật sự sẵn sàng trả lời bằng một con người khác. Nếu một ngày nào đó, bạn cũng ngồi vào một bàn ăn cũ, nghe lại một câu nói cũ, đứng giữa một hoàn cảnh tưởng như đã từng đi qua, tôi mong bạn đừng vội sợ hãi nó. Tôi hay hỏi mình rằng, lần này, phần tâm tính bên trong mình đã nhẹ đi được bao nhiêu? Mình đã bớt hơn thua được chút nào chưa? Mình đã bớt tự cao, bớt tự ti được chút nào chưa? Và mình đã đối xử với người xung quanh dịu dàng hơn được chút nào chưa? Tôi không có câu trả lời trọn vẹn cho riêng mình. Nếu video này khiến bạn nhớ tới một vòng lặp nào đó trong chính cuộc đời mình, một bữa cơm, một câu nói, một mùa thay đổi nào đó cứ lặp đi lặp lại, tôi thật lòng muốn nghe bạn kể lại dưới phần bình luận. Và nếu bạn thấy mình trong những dòng tôi vừa chia sẻ, hãy ở lại đây cùng tôi trong những hành trình tiếp theo.